Rồi, đó, thao tác rất đơn giản. Chúng ta chỉ cần ấn và giữ biểu tượng mở cốp trong vòng khoảng 3 tới 4 giây thì bộ nhận tín hiệu của bộ để nổ Start-top OV sẽ nhận tín hiệu và động cơ sẽ khởi động. Và chúng ta muốn tắt thì sao ạ? Chúng ta vẫn dùng Smart Key và bấm vào biểu tượng của mở cốp và giữ. Xin chào tất cả mọi người. Và ngày hôm nay thì xin mời tất cả quý anh chị chúng ta lại tiếp tục đến với công việc thường ngày của đội ngũ nhân viên kỹ thuật tại Nguyễn Cường Auto. Rất nhiều những xe cưng khi mà về với Nguyễn Cường Auto sẽ trở nên đẹp hơn, lộng lẫy hơn, sang trọng hơn và tiện nghi hơn. Và đó là phương châm mà chúng tôi sẽ phục vụ toàn thể quý vị. Ngày hôm nay thì xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng gặp gỡ một chiếc xe cưng rất là nhỏ nhắn xinh đẹp. Chiếc Kia Morning được sản xuất năm 2016. Và ngày hôm nay hạng mục mà chủ của chiếc xe cưng này sẽ trang bị cho chiếc xe của mình, đó là một hạng mục mà các dòng xe hiện đại thời nay đã trang bị rất đầy đủ. Thế nhưng với chiếc Kia Morning được sản xuất năm 2016 thì chưa được trang bị. Đó chính là bộ đề nổ Start-top OV. Nói đến bộ đề nổ Start-top thì có lẽ rằng cũng không xa lạ gì với chúng ta nữa. Thế nhưng cho phép tôi xin chia sẻ với những dòng xe phân khúc B, phân khúc A thì trong những năm 2011, 15, 16 thì nhà máy cũng chưa trang bị cho những dòng xe này cái bộ đề nổ Start-top. Thế nhưng trong những năm trở lại đây thì dòng xe ở phân khúc hạng B thì cũng đã được một số nhà máy trang bị cho xe cưng của mình. Và để giúp cho chiếc xe cưng sẽ trở nên đẹp hơn, tiện nghi hơn, sau một thời gian cũng rất là ngắn thôi, chúng tôi, đội ngũ nhân viên kỹ thuật tại Nguyễn Cường Auto đã chia sẻ cho anh chủ xe cưng của chiếc Kia Morning này một hạng mục rất là tiện ích mỗi khi anh lên xe, đó chính là bộ đề nổ Start-top. Có nhiều người hỏi chúng tôi là lắp bộ đề nổ Start-top này có phức tạp hay không, dây dợn đi có phải cắt nối nhiều hay không. Thì cho phép chúng tôi cũng xin chia sẻ với quý vị là tùy dòng xe, những xe đời sâu một chút thì chúng tôi bắt buộc vẫn phải cắt dây. Thế nhưng chia sẻ với mọi người là công việc cắt dây thì cũng không ảnh hưởng gì tới hệ thống của xe cũng như là về thông số kỹ thuật. Bởi vậy cho nên là quý vị chúng ta rất là yên tâm khi mà chúng ta trang bị cho chiếc xe cưng của mình bộ đề nổ Start-top. Với bộ đề nổ Start-top này có rất nhiều những tính năng hữu ích. Khi mà chúng ta lên xe sẽ không phải cầm chìa khóa để mà tra vào ổ khóa rồi vặn như là chìa khóa truyền thống nữa, mà chúng ta chỉ cần mang bên mình, cài chìa khóa vào khuy quần và chúng ta chỉ cần ngồi xuống ghế và ấn bộ đề nổ Start-top này thì chiếc xe cưng của chúng ta sẽ làm tức được khởi động rất là gọn nhẹ và tiện dụng, giảm cho chúng ta rất nhiều thao tác mỗi khi chúng ta lên xe. Khi mà chúng ta để chế độ không phanh, chúng ta ấn một lần thì bộ điện của xe sẽ được khởi động ACC. Đương nhiên là ấn một lần thì máy sẽ không nổ. Và nếu như quý vị chúng ta muốn xe nổ thì chúng ta ấn 2 lần. Đó là trường hợp chúng ta không giẫm phanh. Và có một điều đặc biệt nữa, tính năng rất là tiện dụng, đó là khi mà chúng ta đi ra tắt máy và ra khỏi xe thì sau khoảng 3 mét và khoảng 3 giây thì cửa xe của chúng ta cũng sẽ tự động khóa lại, đảm bảo cho chiếc xe cưng của chúng ta sẽ được bảo đảm an toàn tuyệt đối. Những tính năng rất là hữu dụng khi mà chúng ta trang bị bộ đề nổ Start-top này. Với bộ đề nổ Start-top OV này còn có một chức năng, đó chính là chúng ta đề nổ bằng Smart Key luôn. Có nghĩa là như thế nào? Có nghĩa là chúng ta có thể cầm chìa khóa. Tôi ví dụ như là thời điểm nắng nóng như dịp tháng 6 này,
Ở nhiệt độ khi mà chúng ta để xe ngoài rìa đường mà không có bóng mát ấy, thì trong xe mà chúng ta để ngoài ở trời nắng ấy, sẽ rất là nóng mỗi khi chúng ta lên xe. Và để khắc phục được điều này thì bộ đèn nổ Start-top OV này có một chức năng rất là hữu dụng. Đó chính là chúng ta để nổ bằng Smart Key, bằng chìa khóa của chúng ta. Chúng ta ấn và giữ khoảng 3 giây thì xe sẽ tự động nổ. Và khi mà nổ như vậy thì hệ thống điều hòa sẽ làm việc. Và chúng ta chỉ cần chờ khoảng 1-2 phút thì khoang xe của chúng ta sẽ rất là mát lạnh. Và lúc đó chúng ta lên xe sẽ rất là mát mà không cảm thấy khó chịu với cái tiết trời oi bức như tháng 6 năm 2021. Và theo như là Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn dự báo năm nay là năm mà có những đợt nắng nóng rất là gay gắt. Và nếu như quý anh chị, quý các bạn chúng ta có những chiếc xế công của mình mà chưa được trang bị bộ đèn nổ Start-top này thì rất mong muốn là quý vị chúng ta sẽ liên hệ với Nguyễn Cường Auto. Chúng tôi sẽ tư vấn chi tiết hơn nữa, cụ thể hơn nữa để giúp cho quý vị chúng ta có thể có điều kiện qua Nguyễn Cường Auto để cùng lắp đặt cho xế công của mình bộ đèn nổ Start-top OV. Và theo với bộ đèn nổ thì đã được nhà máy trang bị cho 2 chiếc chìa khóa Smart Key cũng rất là dễ thương. Cho phép tôi xin chia sẻ với quý vị là 2 chìa khóa khi mà đi cùng với bộ đèn nổ Start-top OV này thì 2 ổ khóa cũng giống như là 2 ổ khóa zin, 2 chiếc chìa Smart Key zin của theo xe của chúng ta. Rất là đẹp. Và có nhiều quý khách cũng hỏi tôi là giá của bộ đèn nổ Start-top OV này có đắt hay không, thì chia sẻ với quý vị là với các hãng thì luôn luôn có nhiều model và để giúp cho quý vị chúng ta sẽ phù hợp với túi tiền từng người thì giá dao động đâu đó khoảng 2,5 triệu tới 4 triệu, và cũng có những bộ 5-6 triệu, có những bộ cao cấp hơn. Và nếu như quý vị chúng ta muốn biết chi tiết thì có thể liên hệ với chúng tôi. Và địa chỉ tại Nguyễn Cường Auto tại 401, 403 Hai Bà Trưng, Phúc Yên, Vĩnh Phúc. Chúng tôi sẽ chia sẻ cũng như là tư vấn chi tiết cho quý vị, giúp quý vị chúng ta sẽ nắm rõ hơn. Và đây là những công đoạn mà đội ngũ nhân viên kỹ thuật tại Nguyễn Cường Auto đang lắp đặt bộ đèn nổ Start-top OV này. Rồi, thưa các anh chị thân mến, và vừa rồi là những công đoạn đội ngũ nhân viên kỹ thuật tại Nguyễn Cường Auto đã trang bị cho xế cưng Kia Morning được sản xuất năm 2011 bộ đèn nổ Start-top thương hiệu OV. Và bây giờ thì xin mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng trải nghiệm với những tính năng của bộ đèn nổ Start-top OV này. Ở trên tay tôi đang sở hữu đó chính là Smart Key, bộ chìa khóa thông minh đi kèm với bộ đèn nổ Start-top thương hiệu OV. Khi mà tôi muốn di chuyển ra xe và khóa cửa thì như thế nào? Mọi người cùng theo dõi nhá. Khi bước ra ngoài chúng ta đóng cửa xe rồi và di chuyển cách chiếc xe khoảng 3 mét thì chiếc xe sẽ tự động khóa lại. Đó, một tính năng rất hữu hiệu và rất an toàn. Bởi vì khi mà công việc cũng như là có một công việc gấp gáp thì chúng ta thường là rất là quên, rất dễ quên không khóa cửa xe. Và đương nhiên rằng là những hành trang, những tư trang chúng ta mang theo mình giá trị sẽ rất là nguy hiểm nếu như chúng ta quên khóa cửa xe, phải không ạ? Và nếu như
Chúng ta muốn mở cửa xe cũng rất đơn giản, chúng ta chỉ cần di chuyển đến chiếc xe. Trên tay tôi đang cầm chìa khóa đây ạ. Đó, và chiếc xe sẽ nhận tín hiệu và tự động mở khóa cửa xe. Và đương nhiên là quý vị chúng ta nhìn thấy là hai kính chiếu hậu cũng sẽ xòe ra, phải không ạ? Rồi, và bây giờ để nổ thì sao ạ? Trên tay tôi đang cầm chìa khóa và bây giờ quý vị chúng ta sẽ cùng theo dõi nhá. Nếu như chúng ta muốn để nổ thì chúng ta chỉ cần ấn và giữ biểu tượng cốp. Đó. Ấn và giữ. Rồi, đó. Thao tác rất đơn giản. Chúng ta chỉ cần ấn và giữ biểu tượng mở cốp trong vòng khoảng 3 tới 4 giây thì bộ nhận tín hiệu của bộ để nổ Start-top OV sẽ nhận tín hiệu và động cơ sẽ khởi động. Và chúng ta muốn tắt thì sao ạ? Chúng ta vẫn dùng Smart Key và bấm vào biểu tượng của mở cốp và giữ. Đó. Như vậy là chiếc xe đã tắt. Đây là một option tôi nghĩ rằng rất là hữu ích để giúp cho chúng ta trang bị lên những xí cưng của mình, giúp cho những thao tác khi vận hành xe sẽ đơn giản hơn, giúp cho công việc di chuyển xe cũng thuận tiện hơn mỗi khi chúng ta đồng hành cùng với những xí cưng của mình. Thưa quý vị thân mến, và với một buổi chiều khoảng 1 tiếng 30 phút thì chúng tôi đã gửi tới quý vị chúng ta một option rất là hiện đại mà chúng tôi nghĩ rằng với một chiếc Kia Morning tuy rằng được sản xuất năm 2011 rất sâu, cũng đã được 10 năm rồi, thế nhưng vẫn rất phù hợp để chúng ta trang bị cho xe cưng của mình những option hiện đại để giúp cho quý vị chúng ta sẽ vận hành tiện nghi hơn với xe cưng của mình. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video, và nếu như quý vị chúng ta những xe cưng của mình mà chưa được trang bị bộ để nổ Start-top thì rất mong quý vị chúng ta sẽ cùng liên hệ với Nguyễn Cường Auto. Chúng tôi sẽ tư vấn nhiệt tình, chi tiết và chu đáo nhất, giúp cho quý vị chúng ta sẽ trang bị cho những xe cưng của mình những option hiện đại và tiện nghi, giúp cho những trải nghiệm của quý vị sẽ thú vị hơn. Và cũng xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Nếu quý vị chúng ta cảm thấy video hay thì rất mong muốn quý vị chúng ta sẽ để lại ý kiến đóng góp. Cùng với đó là hãy đăng ký kênh, cùng bấm biểu tượng rung chuông để theo dõi những video tiếp theo của Nguyễn Cường Auto. Xin chào tất cả mọi người.